Trong nghiệp sư lục có đủ năng số xây mặt phép tặng ọc nè. Ngày ní khi nhóm bà tò mê riêng tới một tiết. Cứ mê riêng ngày thì đập bấy. day13. Hãy lấy dương cho tới chúng tí mùi. Phonogram. Phonogram ngày ní riêng nằm. Pi ạ sọ F. Mình xâm lên. Hãy lấy dương cho tới tí mùi. Fat fan bị thị bấy fill lấy dừng cho tới chấm này cái tập tiết là TP blending nhưng mà bị tìm mùi flop là bị trên nó ta thả với cho lần ná rồi có bạn ra chày bị TP left chia adjective ra thả kháng truyền mà bị thị bày lift bị chịu verb ra thà lược lángឬcó độ chành bị tập tiết soft chia adjective đấy là thà tuấnឬcó sra bị pram sell bị chịu verb là thà lụa tí pra muối fat trên nó là thà khăn bài chỉ adjective là thà thoát được có thùng lấy dương từ biểu tập tiết fed up chỉ adjective là thà nơi nãy được có thành tròn fail chỉ verb là thà đúa rồi có đùng lùng để lấy riêng cho trường hợp tập tiền chúng nó thì bày homework chúng mới sentence tí muối Fred is a fat rat. Fred is a fat rat. Fred is a fat rat. Fred cứ chia con đó thoát mùi các bà. Fred cứ chia con đó thoát mùi các bà. Cho tôi sentence P. Fred gets his milk. Fred gets his milk. Fred gets his milk. Fred dốc tắc đọc cô rồi bọc pip. Fred dốc tắc đọc cô rồi bọc pip. Một sentence bắt đầu tiết. Bấy Pip is fed up of Fred. Pip is fed up
of fret pip គឺធុញទ្រាន់នឹង fret pip គឺធុញទ្រាន់នឹង fret បាទមេរៀនថ្ងៃទី13របស់ខ្ញុំសូមបញ្ចប់តែប៉ុណ្ណេះសូមអរគុណលោកគ្រូ